Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Anh trai mất tích sau 2 năm, tôi nhận được tin nhắn từ anh trai tôi. Chỉ có một câu thôi, đừng bao giờ đi lên cầu thang ở nhà. Tôi đã bị sốc và nghi ngờ, bởi vì nhà tôi luôn là loại sàn phẳng bình thường. Căn phòng không phải là nhà gác lửng. Trong nhà không có cầu thang, tôi vội vàng gọi điện thoại cho anh trai, nhưng đầu dây bên kia vẫn không ai trả lời. Sau khi anh trai gửi tin nhắn này rồi lại biến mất. Bố mẹ tôi hiếm khi ở nhà vào ban đêm. Từ nhỏ đến lớn, họ hầu như không quan tâm đến tôi và anh trai tôi. Khi còn nhỏ, bố tôi thường đánh và mắng tôi và anh trai tôi. Lần tồi tệ nhất tôi nhớ là anh trai tôi vì để bảo vệ tôi đã bị đánh gãy tay. Khi nhỏ còn chịu đau, nhưng lại không nói một lời chắn trước mặt tôi. Sau khi anh trai mất tích, tôi như bị điên khi đi tìm anh trai. Cha mẹ không quan tâm đến anh trai, họ thậm chí không thèm đến đồn cảnh sát để báo án. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ra ngoài, đến đồn cảnh sát, khi tôi đưa tin nhắn này cho cảnh sát xem, tôi dừng bước. Trong phòng khách nhà tôi lại xuất hiện một cái cầu thang. Cầu thang này hình như không có kết thúc, tôi không thể nhìn thấy những gì trên đó. Điện thoại rung lên điên cuồng. Tất cả là tin nhắn của anh trai gửi tới. Cầu thang này cho tôi một cảm giác đáng sợ. Mọi tế bào trong cơ thể tôi, tất cả đều đang la hét, tôi không lên được. Nhưng tại thời điểm này, tôi thấy một con búp bê rơi xuống cầu thang, mắt nhìn thẳng vào tôi. Con búp bê này là quà sinh nhật tôi tặng cho anh trai tôi. Sau khi anh trai mất tích, con búp bê này cũng biến mất. Tôi run rẩy nhặt con búp bê gấu con này lên. Tôi dùng tay sờ, dường như có cái gì đó trong con búp bê. Đó là một ghi chú. Giao Giao, cứu anh, mau chóng lên cầu thang. Anh bị mắc kẹt trên đó. Chữ viết trên ghi chú tôi rất quen thuộc, là chữ viết của anh trai. Điện thoại của tôi lại rung rồi. Tỉnh lại đi, tôi nhận được tin nhắn của anh trai. Trong một lúc tôi đã sửng sốt. Tôi có nên tin lời ghi chú không? Vẫn nên tin tưởng vào tin nhắn của anh trai. Nhưng có một điều có thể xác nhận, đó là anh trai rất có thể ở trên cầu thang. Tôi do dự một lát, vẫn là không do dự mà bước lên bậc thang. Tôi từng bước đi lên cầu thang. Cuối cùng cũng đến được bậc thang cuối cùng. Trước mặt tôi, nó giống hệt như nhà tôi. Cấu trúc xây dựng phòng khách giống hệt nhau. Trong giây lát tôi đã nghĩ, cầu thang vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi. Tôi quay đầu lại, cầu thang này đã biến mất rồi, như chưa từng tồn tại. Có thật là ảo giác của tôi không? Khi tôi dần dần thư giãn, phòng của bố mẹ mở ra. Mẹ vốn dĩ giờ này vẫn tăng ca, lại đi ra từ trong phòng. Tôi chậm rãi đi về phía mẹ. Giao, nửa đêm nửa hôm con không ngủ đi, đứng ở đây làm gì? Tôi vừa định giải thích cho mẹ tôi, nhưng lại phát hiện có gì đó không ổn. Tôi cẩn thận nhìn kỹ mặt mẹ tôi. Mặt trái và mặt phải của người mẹ thì ngược lại. Mặt trái của mẹ, trên mặt vốn có một nốt ruồi đen rất rõ ràng, nhưng bây giờ, nốt ruồi này xuất hiện ở bên phải khuôn mặt. Lúc này bố tôi cũng từ trong phòng đi ra. Trên tay của ông ấy mọc đầy gai. Tôi nhận ra, đây có thể không phải là ngôi nhà ban đầu. Đây tất cả là ảo giác của tôi. Họ không phải bố mẹ tôi. Khi tôi nhận ra điều đó, tôi muốn trốn trong phòng ngay lập tức. Đi đâu vậy mẹ, có chuyện muốn hỏi con. Có phải con đã lấy trộm tiền của mẹ không? Con đúng thật là đã lấy tiền của mẹ, bởi vì tôi phải dùng số tiền này để trả học phí học kỳ. Được rồi, đồ thiện nhân nhà mày bây giờ mày đã học được cách ăn cắp tiền rồi đúng không? Xem ra đã lâu rồi Teo không có đánh mày rồi. Có phải mày đã không còn nhớ cảm giác đau đớn nữa? Người cha lấy ra một con dao dài bằng nửa cánh tay tôi. Con dao chặt này đã bị rỉ sét rồi, trên đốm được bao phủ bởi những vết rỉ sét màu đỏ sẫm. Thậm chí một lần, ông ấy còn tự nhiên đơ ngơ phơ con dao chặt này quấn lên tay tôi. Cho đến khi con dao này không dùng được nữa, nó cũng biến mất khỏi nhà tôi. Nhưng bây giờ nó lại xuất hiện ở đây. Con xin lỗi, con không cố ý đâu. Xin đừng làm thế. Dương, nhanh lên đi. Tôi nhanh chóng chạy về phòng ngủ của mình, khóa cửa lại. Đồ đạc trong phòng giống hệt phòng của tôi. Đồng hồ trên tường chắc bị hỏng rồi. Mãi vẫn dừng lại lúc 10 giờ, nhưng trong phòng chỉ có một mình, không có bóng dáng của anh trai. Anh ơi, anh đang ở đâu vậy? Tôi thấy một tờ giấy trắng trên bàn. Tôi cầm tờ giấy lên. Trên tờ giấy bỗng nhiên xuất hiện 2 chữ. Là chữ viết của anh trai. Tôi rất phấn khích. Anh ơi, anh đang ở đâu vậy? Trên giấy trắng lại có thêm một dòng chữ nữa. Trên cầu thang có vô số không gian song song. Chúng ta không ở cùng một thời gian, nhưng mỗi thời gian và không gian đều có một thời gian trùng nhau. Nhưng mỗi lần không quá 5 phút. Anh có thể nói không còn nhiều thời gian. Mặc dù anh đã cố gắng hết sức để ngăn chặn, nhưng nó vẫn tìm mọi cách để lừa cho em lên đây. Điều tiếp theo anh nói với em nhất định phải nhớ kỹ. Đây là thời gian anh dùng 2 năm để tổng kết ra quy tắc về thời gian và không gian song song này. Cố gắng đừng nghịch lời bố mẹ, nếu không họ sẽ trừng phạt em. Đừng cố gắng mở cửa sổ và hét lên, sẽ làm phiền hàng xóm nghỉ ngơi. Nhà vệ sinh là nơi an toàn. Bất kỳ nguy hiểm nào em gặp phải đều có thể trốn vào nhà vệ sinh, giống như chúng ta khi còn nhỏ. Nhưng hãy nhớ rằng, đèn nhà vệ sinh có màu vàng. Mặc dù nhà vệ sinh rất an toàn, nhưng đừng ở trong nhà vệ sinh quá 15 phút. Đừng nhìn dưới gầm giường. Nếu vô tình nhìn thấy, hãy nín thở ngay lập tức. Nếu phát hiện bố mẹ thay đồ ngủ màu đỏ,
Hãy trốn vào nhà vệ sinh ngay lập tức, họ không vào được, em có thể ra khỏi nhà qua cổng. Nhưng hãy nhớ, tòa nhà số 4 không có thang máy. Nếu em thấy thang máy, xin hãy đừng vào. Hãy nhớ rằng không có mèo trong khu phố. Nếu em thấy một con mèo, xin đừng tin mèo. Quy tắc cuối cùng, chữ viết rất vội vàng. Trên đó được bao phủ bởi màu mực đậm. Tôi chỉ có thể nhìn thấy một chữ ngược, trên giấy còn có rất nhiều thứ kỳ lạ. Tôi căn bản không thể hiểu được những quy tắc hoàn toàn phi logic này. Tôi vội vàng lấy một cây bút từ đầu giường ra, cũng viết trên giấy trắng. Anh trai, chẳng lẽ 2 năm nay anh vẫn sống trong thời gian không gian song song? Một dòng chữ nhanh chóng xuất hiện trên tờ giấy trắng. 6 giờ là cơ hội duy nhất mà em có thể nắm lấy. Nếu không thì ngay cả anh cũng không biết khi nào cầu thang sẽ xuất hiện trở lại. Chữ viết tay của câu cuối cùng trở nên rất nguệch ngoạc. Vương Giao luôn nhớ anh trai luôn yêu em. Em phải thoát khỏi. Những chữ viết trên giấy trắng hiện lên rồi dừng lại. Ngay cả chữ đi cuối cùng cũng chưa hoàn thành. Tôi biết mối quan hệ giữa thời gian và không gian đã kết thúc. Thời gian trên điện thoại cho thấy bây giờ là 23 giờ. Nói cách khác, khi cầu thang xuất hiện trở lại, sẽ là lúc 5 giờ sáng. Tôi vô thức nhìn xuống đáy giường. Đáy giường tối đen như mực, dường như ẩn giấu một cái gì đó cực kỳ đáng sợ. Tôi lập tức thu lại tầm nhìn. Tôi hít một hơi thật sâu. Quy tắc quan trọng này, sau khi đọc lại cẩn thận, nhét nó vào trong túi. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Vương Giao, bố mày bây giờ rất tức giận. Tao khuyên mày nên nhanh chóng ra ngoài và thừa nhận sai lầm với bố mày. Tôi sợ đến nỗi không cầm được điện thoại, làm cho nó rơi xuống đất. Con tiện nhân này mau cút ra đây. Vương Giao, tao nói lại lần cuối. Tao hy vọng mày có thể chủ động. Tôi sống chót bịt chặt mồm lại. Đừng để bản thân khóc vì sợ hãi. Cuối cùng bên ngoài rơi vào một khoảng lặng. Họ đã bỏ cuộc. Khi tôi thở phào nhẹ nhõm, giọng nói của bố tôi đột nhiên vang lên. Bố đã thấy mày đang giả vờ ngủ rồi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi chậm rãi nhìn qua mắt mèo, nhưng những gì tôi thấy là 2 chân. Lúc này, máu của tôi dường như đông lại trong nháy mắt. Có phải họ đứng ngược không? Vì vậy, họ có thể nhìn thấy mọi hành động của tôi. Tôi nhanh chóng quay lại nhặt điện thoại lên. Tôi có thể cảm thấy họ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi nghe thấy tiếng chìa khóa trong ổ khóa. Giây tiếp theo, cánh cửa mở ra. Bố mẹ tôi mỉm cười bước về phía tôi. Nụ cười của họ thật kỳ lạ. Tôi không nhìn rõ mắt họ. Trực giác nói cho tôi biết đây là một loại nguy hiểm. Tôi phải ra khỏi đây ngay. Nhưng lại bị mẹ tôi trực tiếp nắm lấy tóc tôi. Từ khi nào mà tóc mày lại mọc dài vậy thế hả? Mẹ không phải nói là con gái không được để tóc dài sao? Họ bắt tôi phải quỳ xuống. Con dao chặt dì xét đó nằm trên cổ tôi. Vương Giao bố từng nói qua rồi. Trẻ em không vâng lời sẽ bị trừng phạt. Nỗi sợ hãi cái chết khiến tôi tê liệt. Trong tình huống khẩn cấp, tôi hét lên, anh trai con đến rồi. Tôi lợi dụng bố mẹ quay đầu lại, nhanh chóng chạy thật nhanh vào nhà vệ sinh. Đèn nhà vệ sinh đã sáng lên, được bao phủ bởi những tia ánh sáng đỏ. Tôi nhớ lại những lời trên ghi chú của anh trai tôi. Do dự một lát. Vương Giao, phải nhớ trốn vào nhà vệ sinh như hồi nhỏ sao? Bố tôi không chậm chậm đến gần tôi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Nếu nhà vệ sinh lúc này thực sự an toàn, ông ấy nhất định sẽ làm mọi cách để ngăn tôi vào. Trừ khi nhà vệ sinh phát sáng màu đỏ không an toàn. Nhưng tôi phải đánh lạc hướng ông ấy. Tôi từ từ muốn mở cửa nhà vệ sinh. Quả nhiên, tôi nhìn thấy nụ cười trên gương mặt của bố tôi càng ngày càng lớn. Ngay khi cánh cửa sắp được tôi mở ra, tôi nhanh chóng chạy về phía cửa, mở nhanh nhất có thể, xông ra bên ngoài. Khi tôi ra ngoài, tôi nhìn thấy khuôn mặt giận dữ và không cam lòng của bố tôi. Trên tờ giấy trắng anh trai tôi đưa cho tôi có viết một quy tắc, nghĩa là ông ấy tạm thời không ra được. Nhưng tôi không kịp thư giãn, trình bày trước mặt tôi. Đó là hành lang hẹp mà tôi quen thuộc. Ban đầu ở đây cách âm cực kỳ kém. Mỗi lần đi học về, tôi đều nghe thấy tiếng mặt trược, vợ chồng cãi nhau, tiếng đi sáo và tiếng khóc của trẻ con. Đột nhiên trong hành lang vang lên tiếng bước chân. Giọng nói ở ngay cầu thang phía sau tôi, nhưng không có hình chiếu của ai ở đó. Bên tai tôi hình như có rất nhiều người đang nói chuyện, nhưng bên cạnh đến một người cũng không có. Cuồng Giao, Cuồng Giao. Có người liên tục gọi tên tôi. Tôi cắn răng bất chấp chạy về phía trước. Ban đầu, 1 phút nữa là đi xuống chỗ cầu thang. Bây giờ tôi gần như đã đi được. 10 phút cũng đi chưa đến. Tôi tăng tốc bước nhanh đi về phía trước. Chính ngay lúc này, một cánh cửa bên cạnh tôi mở ra. Trước đây nhà này là một người đàn ông trung niên, nhưng năm ngoái anh ta chết vì ngộ độc canxi. Tôi muốn ra khỏi đây, nhưng chân tôi trở nên cứng như đá vậy. Một bàn tay trắng khô từ cửa thò ra bên ngoài. Nhưng mà người đàn ông đó rõ ràng đã chết vào năm ngoái rồi. Một khuôn mặt chậm rãi thò ra. Tôi run rẩy không kiểm soát được. Anh ấy mở miệng và mỉm cười với tôi. Cô muốn vào không? Tôi cố gắng lùi lại. Lúc này tôi nghe thấy tiếng mở cửa từ phía sau. Tiểu tiện nhân. Giọng nói thô lỗ của bố tôi vang lên từ phía sau tôi. Trái tim tôi trùng xuống.
Trong quy tắc đó chỉ nói là họ tạm thời không thể ra ngoài. Nhưng bây giờ ông ấy có thể ra ngoài. Uông Giao, mày rất không nghe lời. Bố sẽ trừng phạt mày. Tôi cho phép cô vào đây. Người đàn ông đứng sau cánh cửa cứ muốn cho tôi vào. Nước mắt chảy dài trên mặt tôi. Vương Giao chạy xuống hướng của cầu thang. Âm thanh này giống như một tia sáng xuyên qua bóng tối. Tôi cảm thấy chân mình đã cử động lại được rồi. Tôi liều mạng chạy về phía trước. Khoảng thời gian cầu thang xuất hiện trở lại. Còn 2 tiếng nữa. Nhưng hành lang dường như không có điểm kết thúc. Ngay cả khi tôi cố gắng hết sức để chạy về phía trước, tôi cũng không tìm thấy cầu thang. Sau khi Vương Giao bắt được mài, Tèo nhất định phải rớt mài. Khi tôi hoàn toàn tuyệt vọng, một con mèo màu cam xuất hiện trước mặt tôi. Nó giống như con mèo màu cam mà tôi nhớ. Lúc 12 tuổi, tôi và anh trai lén đưa một con mèo hoang bị thương về nhà, giấu nó trong phòng. Liên tục nuôi mấy tháng cũng không bị phát hiện. Tôi gọi nó là Tiểu Cúc. Nhưng một ngày, bố tôi uống rượu say khướt trở về. Mỗi lần bố tôi say, anh trai tôi và tôi đều trốn tránh đi. Nếu không thì sẽ là một trận đánh. Nhưng ông ấy vẫn là tìm thấy Tiểu Cúc. Ngay cả khi tôi và anh trai cố gắng hết sức để cầu xin bố, nhưng ông ấy vẫn đứng trước mặt chúng tôi, bóp cổ Tiểu Cúc và ném nó từ trên lầu xuống. Tôi vội chạy xuống lầu, rơi nước mắt muốn đưa Tiểu Cúc đến bệnh viện. Nhưng đã muộn rồi. Tiểu Cúc lần này lại xuất hiện trước mặt tôi. Nó đến trước mặt tôi, dường như đang hướng dẫn tôi. Các quy tắc trên giấy trắng khiến tôi do dự. Nhìn thấy phía sau tiếng bước chân của bố càng ngày càng tới gần, tôi cắn răng vẫn là đi theo Tiểu Cúc. Cuối cùng chúng tôi lên đến tầng 5. Bố bị chúng tôi bỏ rơi rồi. Thời điểm xuất hiện cầu thang. Còn 1 tiếng nữa, tôi phải xuống tầng 1 trong vòng 1 giờ này. Nhưng những gì xuất hiện trước mắt tôi không phải là cầu thang. Nó là một cái thang máy. Một người mặc đồ trắng, đeo khẩu trang màu trắng, người chỉ lộ ra một đôi mắt u ám, đứng trong thang máy. Đồng nhân của hắn quá đen tối, nhìn thẳng vào tôi. Vương Giao vào đi. Đột nhiên, Tiểu Cúc cố gắng nhảy khỏi tay tôi, chạy vào thang máy. Tiểu Cúc, mau ra đây. Mặc cho tôi có hô hào thế nào, Tiểu Cúc đều không ra đây. Thời gian không còn nhiều nữa. Vương Giao chính vào lúc này. Bên tai tôi xuất hiện giọng nói của anh trai tôi. Vương Giao có chút ngược lại. Giọng nói của anh trai trở nên ngắt quãng. Tôi chỉ nghe thấy mấy chữ lẻ tẻ. Ngược lại, tôi ngơ một tí và nhanh chóng nhìn trên giấy trắng. Quy tắc cuối cùng bên trong được bao phủ bởi mực. Chỉ có một chữ ngược. Chẳng lẽ anh trai muốn nói cho tôi biết một số quy tắc thì phải đảo ngược lại? Tôi lấy tờ giấy trắng ra, lật sang mặt sau. Phía sau, một dòng chữ viết nguệch ngoạc và vội vàng đang từ từ xuất hiện. Vào thang máy, một số quy tắc thì ngược lại, là nó cố tình viết vào để làm em bối rối đó. Cửa thang máy sắp đóng rồi. Cửa thang máy bắt đầu khép lại. Trong khoảnh khắc đó, tôi nhanh chóng chạy thật nhanh vào thang máy. Rất nhanh tầng 1 đã đến. Trên điện thoại hiển thị thời gian, còn 10 phút nữa là cầu thang xuất hiện. Tôi bế Tiểu Cúc lên, lo lắng chờ đợi cầu thang xuất hiện. Còn 5 phút nữa. Đột nhiên, tiếng hét chói tai của mẹ tôi vang lên sau lưng tôi. Uông Giao, mày muốn trốn đi đâu hả? Khuôn mặt trắng bệch của mẹ tôi xuất hiện sau lưng tôi. Cánh tay gầy gò nắm lấy vai tôi. Tôi cảm thấy đau dữ dội. Mẹ thở hổn hển. Đồng tử đen tối nhìn tôi dữ tợn. Mai là do Teo sinh ra, Teo có quyền xử lý việc sống hay chết của Mai. Chính ngay lúc này, cầu thang không đi ra ngoài xuất hiện rồi. Đến lúc quay lại rồi, tôi vật lộn mạnh mẽ. Nhưng sức mạnh của mẹ quá lớn. Trên mặt bà ấy lộ ra một nụ cười quỷ dị. Vương Giao, mày không đi được đâu. Tôi cũng bị mẹ tôi khống chế như vậy. Không đi được. Đột nhiên mẹ tôi buông tay ra, bị người ta đẩy ngã xuống đất. Tôi nghe thấy tiếng anh trai tôi. Mặc dù tôi và Vương Giao là con của bà, nhưng chúng ta đều là những cá thể độc lập. Chúng tôi sẽ không bao giờ nằm dưới sự kiểm soát của bà không nữa. Xứng để làm một người mẹ. Khoảnh khắc cầu thang xuất hiện, tất cả thời gian và không gian được kết hợp lại với nhau. Tôi nhìn thấy sau lưng mẹ xuất hiện vô số bóng đen. Tất cả những bóng đen này đều đang kêu gào vồ lấy chúng tôi. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, bà ấy bị người ta dùng lực đè mạnh xuống đất. Tôi biết đó là anh trai. Mộng Giao, đi đi. Tôi nhìn lại với đôi mắt mơ hồ. Cuối cùng không ngần ngại chạy về phía cầu thang. Giây cuối cùng khi cầu thang biến mất, tôi bước lên bậc thang của anh ấy. Bệnh nhân tỉnh rồi. Tôi nghe có người nói với giọng kích động. Xung quanh nhờ đến tiếng bước chân lộn xộn, tiếng nói của nhiều người. Có vẻ giống như tôi nghe thấy nó ở hành lang. Giọng nói thì thầm. Uông Giao, đứa bé ngoan, ca phẫu thuật của con thành công rồi. Giọng nói này rất quen thuộc. Anh ta đeo khẩu trang, lộ ra một đôi mắt. Tôi mở to nhìn, đó là người đàn ông trong thang máy. Trong khoảnh khắc này, vô số ký ức tràn vào não tôi. Anh trai cháu đâu? Anh trai cháu vẫn đang phẫu thuật. Tôi khóc không kiểm soát được. Anh trai có thể không ra được. Tôi biết, tất cả những gì tôi đã quên tôi đều nhớ lại rồi. Anh trai tôi không mất tích. 1 tuần trước, bố tôi về nhà. Ông ấy miệng chửi thề nói mất bao nhiêu tiền. Sau khi bố tôi nhìn thấy tôi, ánh mắt dữ dội trong mắt tôi khiến tôi sợ hãi. Đi về phía tôi.
Cây gậy dồn dập đập mạnh lên trên người tôi. Hết lần này đến lần khác cầu xin ông ấy tha cho tôi. Cửa mở rồi. Tôi dường như nắm lấy một tia hy vọng nhìn về phía cửa. Nhưng ánh sáng này nhanh chóng vụt tắt. Đứng ở cửa là mẹ. Đừng đánh chớp. Chú ý, sức mạnh của bố không hề giảm bớt. Ông ấy uống rượu và mất tiền. Cần một nơi để trút giận và tôi là nơi để trút giận. Cuối cùng tôi cũng đợi được anh trai đi học về. Anh ấy nhìn thấy tôi đang hấp hối, lao đến. Trước mặt bố tôi như điên vậy, họ nhanh chóng đánh nhau. Nhưng sức mạnh của anh trai tôi vẫn không đủ lực. Anh ấy nhanh chóng ngã xuống trong mấu. Ca phẫu thuật của anh trai cháu rất thành công. Các cháu đều may mắn. Cơ thể chúng tôi hồi phục rất nhanh. Buổi chiều sau 3 ngày, tôi và anh trai đi dạo trong bệnh viện. Còn 3 ngày nữa, chúng ta có thể xuất viện. Anh ơi, làm sao anh ra được? Là Tiểu Cúc ngăn cản mẹ. Giây cuối cùng trước khi cầu thang biến mất, anh theo em lên cầu thang. Nghe câu trả lời này, trong lòng tôi chua xót. Bác sĩ đi về phía chúng tôi. Tôi có tin tốt đây. Bố mẹ hai cháu vì bạo lực gia đình đã bị tống vào tù rồi.